Cố gắng lên, 10 giây nữa. Rồi ok. Chậm lại, chậm lại. Khoảng 20 giây nữa mình tiếp tục nhanh nha. Rồi ok, nhanh lên. Cố gắng giữ tốc độ, nhanh giữ tốc độ. Đó, ra ngoài Hoàng đạp càng nhanh như vậy thì cái bánh xe nó sẽ dễ điều khiển hơn. Rồi ok ok, chậm dần đi, chậm dần, được rồi. Chậm dần đi Hoàng ơi, được rồi. Khoảng 20 phút nữa, 20 giây nữa mình làm tiếp nha. Rồi bắt đầu. 15 giây. 10 giây. Nhanh lên nữa. Còn 5 giây. Ok.